Đó thì trước khi mình hàng cái đỡ máng á, thì mình phải tính là cái máng của mình là bao nhiêu thì mình mới cắt cây này để làm được. Đó, ví dụ như bây giờ mình ví dụ như các anh em nha, để coi mình lấy gì mình vẽ đây, chùm chút xíu đây, mình vẽ dưới nền luôn nha. Ví dụ như bây giờ mình cái máng của mình là hãy làm kiểu này. Đây khó thấy quá. Đây mình ví dụ cái máng của mình là mình hay làm kiểu này nè các anh em. Chào các anh em nha. Hôm nay thì mình chia sẻ sơ về kèo này thôi. Kèo này thì dài 8m3 nha anh em. Đây là dài 8m3. Thì cái này thì mình làm kèo này dựng lên để mình làm nhà tự chế. Này thì hồi nhà tự chế cũng nhỏ thôi anh em. Bề 8 bề 5, một nhà thì bề 8 bề 6 cũng một chủ anh em. Ở nhà này nhà tự chế này thì nằm trên lầu 3 nữa. Rồi mình ráp có thời gian thì mình quay chút xíu. Ở nhà 8m3 thì nhà này dạng kiểu kèo này dạng kèo góc vuông. Thành ra khi làm thì đó mình làm thì cái này là mình lấy góc vuông nè, mình cùm lại rồi mình lấy độ xéo. Nói chung là giờ mình không có chia sẻ chi tiết lắm, cái nhất không có thời gian. Cái hai hồi xưa mình làm thì mình hay chia sẻ chi tiết, mình để máy quay, mình quay góc này góc kia đã mất thời gian rồi. Mà nhiều khi các anh em vô, có nhiều khi những anh em lại bình luận kêu nói dài dòng này nọ nữa, thành ra nhiều khi mình cũng ấy. Đó, mình đang chia sẻ sơ thôi. Kèo này thì mình làm khung ngồi thì bằng sắt 36 nè anh em. Đó, 36 sắt Hòa Phát ly 2. Nói chung hồi giờ mình làm sắt lúc nào cũng ít nhất là ly 2 Hòa Phát. Sắt to hơn thì dày hơn. Đó, dụ như trụ thì vuông 75. Vuông 75 thì ly 4 chứ nó không có ly 2. Càng to thì càng dày mà. Đó, còn mấy cây đứng này thì mình đang vuông 3 nha anh em. Em vuông 3. Này thì hai nhà, một nhà 5m, nhà 6m thì mình đều làm mỗi nhà 3 kèo hết. Thành ra cái này mình làm thành 6 kèo. Đó thì mình ra hết những cái đứng đó nè. Đó, cứ mình cứ ra cái kèo mẫu rồi mình ra hết những cái đứng cho nó chuẩn luôn. Còn mấy cái dài 8m3 này thì cũng là bên đây là còn thêm 10 cây nữa nè. Đó, chia sẻ sơ thôi. Cái này thì mình cũng làm là bắt bùa lon. Mình làm đa số bắt bùa lon hết á. Đó, thì mình quay sơ cái này thôi. Bây giờ mình ra mấy cây xéo nha các anh em. Rồi mình thì cũng đã ra xong mấy cây xéo rồi anh em. Mấy xéo mình cũng đã gá bon vô hết rồi nè. Đó, nói chung là mình làm cứ làm một cái mẫu rồi những cái sâu mình cứ ra hết một lần cho nó chuẩn đó, rồi sau này mình vô nó nhanh lắm anh em. Đó, chỗ này hồi sáng mình quay với anh em là lúc đó là mình mới vô khung thôi, rồi đầu giờ mình mới ra mấy cái xéo này, mà giờ mới xong nè, chắc là 2 tiếng đồng hồ rồi mới xong hết những cây xéo đồ này nè. Đó, cứ mỗi cây mỗi thứ là 6 cây. Nói chung như mình làm thì lúc nào ở khung ở ngồi là cũng to hơn ở trong. Ở trong thì mình đi vuông 3 chống xéo, cái này là gánh ớn rồi cỡ 8m này, chống trụ cũng không bao giờ quằn, thách nó quằn cũng dám quằn luôn á. Đó, còn này thì này 8m3 thì mình đi 9 cây đầu tay, 9 đầu tay ở ra chữ sinh đó anh em. Đó, cái này như bát V nè, bát V thì mình cũng đã hàng bát V vô sẵn rồi. Cái này lên thì mình bắt bùa lon thả ngang qua bắt bùa lon là xong thôi. Đó, này mình làm 8m3 thì mình làm 8 ô nè, 8 ô thì thành 9 cây đứng, 9 cây đứng ra 8 ô thì mình hạn này là 7 miếng bát nè, 7 miếng bát lại cái đầu với cái đuôi là thêm 2 đầu gánh nữa thành 9 cây. Đó là thành 9 cây đồng tay. Đó.
Đó thì mình cũng quay sơ thôi, rồi mình lại vô tiếp nha anh em. Đó cũng chẳng có ai làm. Đó mình đây chỉ có 2 bà thợ làm mà, bà người làm ở nhà, người thì làm ngồi ra con bình này sáng vô bơi nè. Mình chào anh em nha. Thì hôm qua thì mình đã chia sẻ cái vụ mà ra 6 kèo á anh em, cái vụ 6 kèo 8m3 đó. Thì cái đó mình mới ra cái mẫu rồi, mình ra luôn 6 kèo, mình ra luôn 6 kèo. Thì những cái xéo của nó này nọ đó thì mình đã ra xong hết rồi đó. Rồi nói chung là nguyên 6 kèo đó là mình đã ra xong hết những cây này kia hết rồi. Nhưng mà có một cái bây giờ mình đó thì thợ ít, mà mấy ông kia thì làm ngò hết rồi. Có mình cái 8m3 đó làm thì không thể nào mà khiêng tới khiêng lui mình được. Đó thành ra tạm thời mình bỏ bên kia, tạm thời mình bỏ bên phòng bên kia rồi. Thì cái nào mình làm được mình thì mình làm trước, để chờ mấy thầy về rồi tập trung vô làm 2-3 người mới dễ làm được. Thành ra có mình này thì mình ra luôn 4 cái đòn gánh của 6 kèo nè anh em. Đó thì 2 cái nhỏ này thì nằm ở đuôi kèo nè, đó. Còn 2 cái kia thì nằm ở đầu kèo, thì nó to, ở trên to dưới nhỏ mà kìa, có vuông rồi anh em. Đó thì mình quay cái này á thì không phải để mình nói này nọ gì, mà sẵn đây á thì mình có hàng cái cây đỡ máng á. Đây mình hàng cây đỡ máng á, thì mình chia sẻ với các anh em luôn nha. Đó thì trước khi mình hàng cây đỡ máng á thì mình phải tính, là cái máng của mình là bao nhiêu thì mình mới cắt cây này để làm được. Đó ví dụ như bây giờ mình ví dụ như các anh em nha, để coi mình lấy gì mình vẽ đây, chùm chút xíu đây, mình vẽ dưới nền luôn nha. Ví dụ như bây giờ mình cái máng của mình là hãy làm kiểu này. Đây khó thấy quá. Đây mình ví dụ cái máng của mình là mình hay làm kiểu này nè các anh em. Đó thì bây giờ á mình hàng cây máng á, thì mình xác định là làm cái máng á, là đáy bao nhiêu rồi cao lên bao nhiêu. Thì vì khổ con láng á thì khổ nó là 1m2. Thì các anh em làm máng á, thì tính gì để cho mình lợi nè. Một á mình tính nó là khổ 40, 2 là khổ 60. Thì khi số 60 á thì cắt sẽ làm đôi, 40 thì sẽ cắt làm 3. Ví dụ như các anh em mà làm máng ví dụ nó tầm cỡ 35 hay 37 38 gì đó, nói chung là nó lẻ đó, nó không có nằm trong khổ chẵn. Đến khi cắt đôi ra thì các anh em sẽ bị dụng những đòn đó nó phí đi, đó gọi là phí tiền của mình á. Thì mình nói này để các anh em biết luôn, để các anh nói chung là những anh em nào mà chưa biết á nha, chứ còn những anh em nào biết thì mình cũng không có dám chỉ hay là cái gì hết á. Mình thì cũng không phải là ngon lành cành đào gì đó. Thì cái này á mình làm cái nhà này á, thì dài 8,5 m. Nhà này thì dài 8,5 m, 2 nhà luôn, 2 nhà, nhà nào cũng 8m3 chứ, nhà nào cũng dài 8m3. Do một nhà thì rộng 4m7, một nhà thì 5m7. Nói chung là trên lệch nhau 1 mét đó. Thì làm cái máng này tính khổ 60, tính khổ 60. Đi sâu tránh ra cậu làm coi, đi ra đi ra. Đó mình làm khổ máng này là khổ 60. Thì mình lấy cái này là 3,5 phân nè, mình tính á, mình sẽ làm máng này là cạnh này 3,5 phân, này cũng 3,5 phân. Thằng này thì 10 phân, này 10 nha các anh em, này thì 20. Đó thằng này thì 3,5, thằng này cũng 3,5. Đó thì các anh em cứ tính, này 3,5, này 3,5 là 7 nè, 7, thằng này 7 nữa là 14 đúng không, 14 với 10 là 24, 24 dưới này 20, 24, 44 thì cái này mình sẽ lấy lên nó là 16. Đó thì nói chung cái cạnh ở ngồi á, lúc nào anh em cũng làm cho nó cao hơn ở trong, tầm có 4, 5, 6 phân gì đó, đỡ khi mà cái đôi của mình nó trút xuống máng á, là nó không, nước nó vẫn nằm ở trong máng, nó dội trong máng lại, chứ là cái cành cao này là nó không có văng ra được. Chứ còn nhiều
Nhiều anh em thì làm sao mình không biết nha, mình chỉ nói để những anh em nào chưa biết thì làm thôi. Có nhiều anh em thì làm luôn á, cạnh ngòi, cạnh trong này với cạnh ngòi để bằng nhau luôn, thì khi nước mà cống mạnh á, thì nó sẽ văng ra ngoài. Đó thì nhiều khi văng ra ngoài thì cũng không có bao nhiêu, nhưng mà điều có một cái nhiều khi nó nằm sát nhà này kia của người ta, các anh em đó, gặp những chủ nhà mà khó thì người ta bắt phải này nọ với chủ nhà thì cũng tội người ta đó, là mình chia sẻ như vậy. Đó thì giờ các anh em thấy không, là 3,5 là 7, 7 này 7 là 14, 14 với 16 là 30, 40, 60. Đó, cái nói chung cái khổ này mình thiệt. Cái chiều ngang này mình cho coi chút xíu, tại vì khi cái lỗ thoát nước của mình á, nó ống 90 rồi, ống 90 thì có nhiều khi á, như mình hay làm á, mình chia sẻ luôn, mình hay làm á là thường cái tôn của mình á, khi mình bắn á, thì nó sẽ gố qua đây cỡ 5 phân. Đó, gố qua đây cỡ 5 phân, còn ở ngồi đây nó cỡ 15 phân lận, nó chỉ vô 5 phân thôi, nó không thể nào nó hắt vô được rồi, ở trên máng mà nó sát máng luôn. Còn 15 phân này lỡ nhiều khi giờ sau này rác rến hay gì đó, chủ nhà có còn vệ sinh đồ này nọ được. Có nhiều cái mái nhà mà mình đi sửa cho ta, mình thấy á, giờ anh em làm, một là cái chiều này nhỏ, hai nữa dù làm to á, thì mình cũng chẳng hiểu mắc bố cho to chim phải thọc qua đây tới cả 10-15 phân, thì lỡ rác rến này nọ thì làm sao chủ nhà người ta vệ sinh này nọ được, đúng không anh em? Đó thì mình chia sẻ như vậy. Thì bây giờ 20 thì chiều này là 10 nè, đấy chiều này trong là 10 này, các anh em thấy không? 10 á, thì mình hạn thằng này lên đây là 10 phân đây, đó 10 phân nè, các anh em thấy không? Là khi mình xác định mình làm cái máng đó là dập như thế nào thì mình mới ra cái này để mình hàng, để là 10 phân đây, 10 phân đúng không anh em? Đó 10 phân thì cái G này nãy mình nói là qua 3,5 phân, thì thằng này nó là 36 thì mình dập là 3,5 phân. Nhiều khi mà những nhà mấy con đã dập nó hơi bị cúp vô thì bỏ vô rất là khó, tại khi bỏ vô là đi nguyên một đường dài trên cái 36 này luôn anh em. Đó, đi trên một đường dài ở cây đầu cánh này cũng gọi là giả đầu tay đó, cho mình dập nó là dư giả là 3,5 phân, ôm xuống đây 3,5 phân, đúng không anh em? Rồi tiếp theo cái chiều là 20 phân thì đây, 20 phân này anh em. Cái này mình làm thì mình cố tình mình làm cho nó tới hàng vô cỡ 22, 23 gì đó, đỡ nhiều khi người ta dập nó hơi cơ chút xíu mình bỏ xuống đây, không phải ép cái máng nó hơi bị gãy, nó hơi bị dẫn mỏ này nọ lên, thì là hàng cái này á, làm sao lúc mình vô cái chỉnh lên này nè anh em. Đó mình tính sao cho nó là mình hàng vô cỡ được 22 hoặc 23 gì đó nha. Đó, này là chiều này 20. Còn biết theo hồi nãy á, thằng này là đây anh em, lên 16 này đúng không? Rồi lên 16 đây, lên 16 á, thì các anh em hàng cái này á, nó một là 16, hai nữa là hụt, đừng có để cho nó hơn 16 nha anh em. Đây nó cỡ 16 hoặc là hụt 1-2 ly gì đó, tại khi máng mình chặt 16 á, mình hạn này cho nó hụt, thì khi á, mình bỏ cái nhà máng nó dập ra, nhiều khi vừa chính xác á, thì mình bỏ vừa vô đây á, dòng nó đương nhiên nó phải dòng xuống để nó gánh cái máng của mình, thì cái G này 3,5 phân này nè, nó vẫn nằm ở trên này, chứ không phải là khi mình bỏ xuống đây á, mình làm tới 16 năm á, thì bỏ xuống đây nó chưa đụng cái thằng này mà nó gối lên trên tay rồi thì ở dưới nó sẽ bị hở. Đó thì đó các anh em thấy không, cái đó là 3,5 này, 16 này đúng không? Đó thì 16 thì khi này lên 16 rồi á, tiếp theo thằng kia mình lại giặt là 3,5 thì cái cạnh 3,5 phân đó nó sẽ đưa qua đây 3,5 phân, thằng này của mình là 3 phân đúng không? Nó vừa 5 ly vẫn như bên đây. Rồi thì 3,5 phân tiếp theo nữa, cạnh này mình lại xuống 3,5 phân thì nó sẽ gố vô ôm thằng này cứng ngắc, mà nó vừa bịt luôn cái đầu này của mình luôn. Đó thì mình chia sẻ cái chỗ này nó hơi lâu một chút, nhưng mà có nhiều khi những anh em nào mà còn những video này á thì các anh em thấy nó hữu ích, còn những anh em nào mà không cần nữa thì vui lòng bỏ qua giúp mình nha, chứ đừng có nói mình nói dài dòng này các anh em. Rồi thì bây giờ mình chia sẻ cái vấn đề này thôi, có gì mình lại chia sẻ tiếp với các anh em.